Chào mừng các bạn quay trở lại với kênh IT Share. Hôm nay tôi sẽ hướng dẫn các bạn cách mà một cái cây thực tế, đó là cái con DS Synology 415 nè, nó bị chết nè, nó đèn xanh nhấp nháy liên tục, thậm chí không có ổ cứng, nó vẫn chạy bình thường, có nguồn. Trạng thái deadline, nó đèn cứ chớp hoài, đèn xanh, ổ cứng tôi lại rút ra, rồi vẫn không lên được, đó. Thấy chưa? Cái này á có các cái lỗi như sau: có thể bị sốc, hoặc là lỗi trên main, hoặc là lỗi RAM. Thì cái này giống như hệ điều hành của DSM của cái Synology á, nó không có boot được luôn, cho nên nó bị treo trạng thái nè. Nó vẫn có quạt nguồn, mà thấy không?